Xin chào mọi người, chào mừng quay trở lại với hành trình Mông Cổ của tụi mình. Phần 1 mọi người thấy thế nào? Đã đủ wow chưa? Nếu chưa thì phần 2 này chắc chắn sẽ còn wow hơn nữa. Thế nên là hãy từ từ mà thưởng thức nha. Sau một đêm nghỉ ở hồ Turkin Sagan, tụi mình lại tiếp tục gói ghém hành lý để lên đường. Sáng nay, nắng lên rất sớm và vàng ươm như mật, hứa hẹn sẽ là một ngày thời tiết cực đẹp. Trong lúc các bác tài xế đang xếp hành lý lên xe, tụi mình tranh thủ chạy ra bờ hồ để chill. Buổi sáng, ánh mặt trời chiếu lên những triền núi phía xa, phản chiếu xuống mặt nước, lấp lánh như dát vàng. Ở một đêm ở đây, tụi mình mới nhận ra là buổi sáng mới là lúc hồ đẹp nhất. Mặc dù hôm nay mặt nước không xanh biếc vì mây kéo về, nhưng vẫn ánh lên một vẻ dịu dàng và trong trẻo đến lạ. Hồ Turkin Sagan quả thực rộng vô cùng, xe tụi mình chạy mãi mà vẫn chưa ra khỏi tầm mắt. Hai bên đường là những mảng màu mùa thu tầng tầng lớp lớp, không ngừng thay đổi, vừa huyền ảo lại vừa đầy bất ngờ. Và rồi, bất ngờ đầu tiên xuất hiện ngay sau con dốc nhỏ phía trước. Đó là một đàn bò giác rất đông, chi chít như những chấm đen giữa thảo nguyên ngay bên bờ hồ. Chúng thong thả tìm kiếm từng ngọn cỏ hiếm hoi giữa thảo nguyên khô xác. Nhưng mà khi bắt gặp tụi mình, lập tức ngẩng đầu lên, ánh mắt thì đầy tò mò, nhìn những vị khách xa lạ vừa xuất hiện. Bộ lông dày xù của chúng che gần hết thân, màu thì đủ loại, đen, trắng, xám, loang lổ, đủ cả, nhìn rất đáng yêu và hiền hòa. Xung quanh đây thì không có bóng dáng của bất kỳ con người nào khác ngoài tụi mình. Thiên nhiên thì tĩnh lặng đến mức chỉ cần đứng yên vài giây thôi là nghe rõ cả tiếng gió thổi qua đồng cỏ. Xe của tụi mình lại lăn bánh, mặt hồ trắng cũng dần khuất xa. Tụi mình bắt đầu đi sâu vào khu rừng mùa thu. Và rồi, lại thêm một khoảnh khắc khiến tụi mình phải thốt lên. Không biết ở đây có ai từng xem bộ phim Ngôi nhà nhỏ trên thảo nguyên không nhỉ? Nếu đã từng, chắc hẳn bạn sẽ hiểu cảm giác của tụi mình lúc đó. Rung động, choáng ngợp và chỉ muốn đứng thật lâu để ngắm mà thôi. Trước mắt tụi mình là một căn nhà gỗ nhỏ nằm giữa thảo nguyên, phía sau là triền núi vàng óng và đàn ngựa thì đang thong dong gặm cỏ. Những hàng thông ở đây mọc đều tăm tắp, thẳng đứng, chín vàng một cách hoàn hảo, vàng rực rỡ, cứ như thể vừa được ai đó phủ lên một lớp mật ong óng ánh. Tụi mình len lỏi qua những rặng cây để đi vào sâu hơn. Mấy chú ngựa này có lẽ chẳng biết rằng chúng đang đứng giữa một kiệt tác của thiên nhiên đâu. Thật sự là chỉ muốn chậm rãi tận hưởng, cảm nhận sự bình yên và tĩnh lặng này cả ngày thôi. Đắm chìm trong khung cảnh này khá lâu, tụi mình lại tiếp tục hành trình. Tụi mình cứ ngỡ vừa rồi đã là khung cảnh đẹp nhất của ngày hôm nay rồi. Nhưng không, đây mới thực sự là highlight này. Tụi mình ai cũng ngỡ ngàng khi xe đi qua một khu rừng thông rụng lá rộng lớn. Không có đường nhựa bằng phẳng, chỉ toàn đường đất, đường núi quanh co, ổ voi ổ gà thì liên tục. Ngồi trên xe thì cứ lắc lư, sóc nảy,
Đầu tụi mình thì không biết va bao nhiêu lần vào cửa sổ và trần xe nữa. Nhưng mà tụi mình chấp nhận hết, vì những gì nhận lại quá xứng đáng. Bỗng, một đàn ngựa bất ngờ chắn ngang đường đi của tụi mình. Chẳng ai bảo ai, tất cả đều tự động giữ im lặng, bước từng bước thật chậm và nhẹ nhàng để tiến lại gần. Chỉ sợ lỡ làm cho đàn ngựa hoảng mà chạy mất thôi. Quá đẹp và quá thơ. Nhìn thấy những cánh rừng vàng óng như thế này, tụi mình lại thấy phục nhân phẩm của cả nhóm. Vì lựa chọn quá chuẩn thời gian, chọn được đúng lúc thu Mông Cổ đẹp nhất luôn. Con đường rừng đưa tụi mình đến một thung lũng lớn hơn. Có những con suối nhỏ uốn lượn, len lỏi giữa thảo nguyên. Những hàng thông vàng ở đây vẫn cứ kéo dài bất tận, nhưng không hề có điểm dừng. Xe của tụi mình dừng lại bên một đoạn suối nhỏ. Khung cảnh xung quanh thì đẹp như tranh vẽ. Mà chưa hết bất ngờ nữa thì bác gái quay lại nói: "Trưa nay cả đoàn chúng ta sẽ picnic ở đây nha." Cả lũ nghe xong thì vui như Tết, chỉ muốn nhanh nhanh chóng chóng xuống xe liền thôi. Chiếc xe van đậu bên thảm cỏ nửa xanh nửa vàng. Phía trước là dòng suối trong veo róc rách, phía sau là rừng thông vàng thăm thẳm, tạo thành một phông nền tự nhiên đẹp xuất sắc. Trong lúc cô đầu bếp chuẩn bị bữa trưa thì tụi mình dắt díu nhau đi dạo khám phá xung quanh. Nước suối trong đến mức nhìn rõ từng viên sỏi dưới đáy, phản chiếu ánh mặt trời đầy lấp lánh. Tiếng suối chảy bên tai thì vô cùng thư thái. Địa điểm picnic này quả thực không còn gì để chê cả, vì thỏa mãn cả thị giác lẫn thính giác luôn. Bầu trời thì cao vời vợi, xanh ngắt, làm cho màu vàng của những hàng thông càng nổi bật hơn. Rồi, bữa trưa đã sẵn sàng. Hôm nay cô đầu bếp chiêu đãi cả đoàn món mì spaghetti nóng hổi. Tụi mình mỗi người một tô, ngồi giữa thiên nhiên mà thưởng thức. Cảm giác ngon hơn cả nhà hàng 5 sao nha. Sau bữa trưa, tụi mình tiếp tục lên đường. Nhìn từ trên cao xuống, thung lũng nơi tụi mình picnic giống như một bức tranh thu nhỏ, vừa thơ mộng, vừa hoang sơ, vừa quá đỗi bình yên. Có lẽ càng đi về phía bắc thì mùa thu càng rõ nét hơn. Mọi thứ đều được nhuộm vàng, vàng một cách hoàn hảo đến không ngờ. Không khí mùa thu ở Mông Cổ thì không quá lạnh đâu, nhưng lại cực kỳ khô. Mồ hôi thì gần như là không có. Thế nên là cho dù không được tắm thường xuyên đi chăng nữa, tụi mình vẫn cảm thấy khá là ổn. Đích đến của ngày hôm nay chỉ là một thị trấn nhỏ thôi, một trạm nghỉ trước điểm đến chính vào ngày mai. Cũng không có gì quá đặc biệt, nhưng khung cảnh trên đường đi ngày hôm nay thì thực sự đã quá là mãn nhãn và khó quên rồi, mọi người nhỉ.
Sáng ngày thứ 6, tụi mình dậy sớm để di chuyển tới thành phố Morun, thành phố lớn nhất miền Bắc Mông Cổ và cũng là điểm giao thông quan trọng dẫn tới đích đến của ngày hôm nay. Thành phố Morun kia rồi. Cả thành phố cũng đang ngập tràn sắc vàng của mùa thu. Tụi mình đã tranh thủ ăn trưa tại một nhà hàng trong thành phố. Và bữa ăn hôm nay thì đúng kiểu là một bữa ăn đổi vị sau nhiều ngày ăn uống kham khổ và thiếu thốn luôn á. Giờ thành phố Morun, tụi mình tiếp tục thẳng tiến lên cực bắc của Mông Cổ để tới với hồ Khubsgul, một trong những hồ đẹp và nổi tiếng nhất của đất nước này. Trên đường, tụi mình bắt gặp một đàn cừu, chắc phải đến cả 100 con, trắng xóa cả một vùng. Xe phải mất gần 10 phút mới đi qua hết được đàn cừu đó. Từ đoạn này, bắt đầu có đường nhựa đẹp và êm hơn. Các bác tài lại dừng nghỉ bên đường, đúng chỗ có một điểm viewpoint xịn đét. Ngồi xe ở Mông Cổ đúng là rất mệt, nhưng mà tụi mình nào đâu có dám ngủ đâu. Vì nhỡ đâu ngủ quên một cái là sẽ bỏ lỡ biết bao nhiêu cảnh đẹp trên đường. Đi thêm một lúc nữa, tụi mình thấy phía trước cửa kính xe, lấp ló sau hai hàng thông vàng là một màu xanh biếc. Cả xe lúc này bắt đầu rộn ràng. Ai cũng nghĩ là có phải biển không nhỉ? Nhưng mà Mông Cổ thì làm gì có biển. Nếu mà không phải biển thì chỉ có thể là hồ Khubsgul mà thôi. Đi dọc theo bờ hồ, tụi mình nhìn thấy rất nhiều những khu nhà nghỉ nằm rải rác, nhưng mà đa số thì đều đóng cửa vì hiện giờ đang là mùa thấp điểm du lịch tại đây. Và đây, khu lều mà tụi mình sẽ ở lại đêm nay, cũng nằm giữa sắc vàng rực rỡ của mùa thu Khubsgul. Tụi mình chỉ có một buổi chiều ngày hôm nay để khám phá hồ thôi, nên là phải tranh thủ đi chơi luôn. Con đường xung quanh hồ vẫn còn đang xây dựng nên khá là bụi và hơi ngổn ngang. Nhưng mà chỉ cần đi xuống phía dưới thảm cỏ thôi là như bước sang một thế giới hoàn toàn khác. Những cây thông vàng mọc rải rác trên nền cỏ ngả màu, nước hồ thì xanh biếc êm ả phía xa. Không gian tĩnh lặng đến mức chỉ nghe được tiếng gió xào xạc và tiếng sóng vỗ rất khẽ. Đối diện phía bên kia đường lại là một khu rừng thông vàng đẹp mê ly. Chiều nay trời nắng đẹp, không một gợn mây. Ánh nắng mùa thu nhẹ nhàng nhuộm vàng cả đường chân trời. Hồ Khubsgul, hay người ta còn gọi là viên ngọc xanh của Mông Cổ, nằm sát biên giới với Nga, là hồ nước ngọt lớn thứ hai nhưng lại sâu nhất của đất nước này. Nước ở đây trong vắt, xanh biếc, bao quanh bốn phía thì là những tán rừng thông Siberia cùng với núi và thảo nguyên hoang sơ. Nhìn thôi là đã thấy bình yên và thơ mộng rồi. Hồ này rộng khoảng 2.760 km nên khi nhìn thực tế thì có cảm giác giống như một đại dương thu nhỏ hơn là một hồ nước. Nó còn chứa tới khoảng 70% trữ lượng nước ngọt của cả Mông Cổ nữa cơ. Rải rác quanh hồ có mấy chiếc ghế gỗ cô đơn nhìn thẳng ra mặt nước. Không hiểu sao nhìn nó đơn giản thôi mà lại hợp cảnh đến lạ.
Vì hồ quá rộng nên tụi mình đi dạo cả buổi chiều mà cũng chỉ lòng vòng được một đoạn nhỏ gần chỗ ở mà thôi. Đi xuống gần bờ hơn xíu nữa, một cảm giác rất là địa trung hải ập tới. Nước trong xanh, sóng đập vào những bãi cuội dưới ánh hoàng hôn, mọi thứ màu sắc đều hòa quyện đầy mê hoặc. Phía trên đường, thi thoảng lại có chiếc xe chạy ngang, cuộn lên những dải bụi dài. Nhìn không kỹ lại tưởng là sương mù không đó. Mặt trời dần lặn sau dãy núi, để lại vệt cam mỏng manh nơi chân trời. Ngồi một mình ngắm hoàng hôn buông xuống mặt hồ yên ả, tự nhiên tụi mình lại cảm thấy cô đơn giữa sự bao la và rộng lớn này. Quay trở lại khu lều, tụi mình bắt gặp mấy sạp đồ lưu niệm của người dân, được bày ngay trên mặt đất trước cửa lều luôn. Thế là cũng phải ghé vào mua vài món về làm quà. Và ngày thứ 6 trong hành trình của tụi mình kết thúc nhẹ nhàng như vậy thôi đó. Sáng ngày thứ 7, tụi mình tạm biệt hồ Cup School để bước vào những chặng cuối cùng của chuyến đi. Vậy là cũng đã đi được nửa hành trình rồi đó. Buổi sáng, mặt hồ vẫn xanh biếc, lấp lánh những tia sáng đầy huyền ảo. Trước khi đi thì tụi mình không nghĩ là hồ Cup School lại đẹp đến như vậy, thế nên là không dành nhiều thời gian hơn ở đây. Thực sự khá là tiếc nuối. Xe của tụi mình lại quay trở lại những cánh rừng vàng để đi sâu hơn vào vùng núi cao phía cực bắc của Mông Cổ. Cung đường ngày hôm nay phải nói là vất vả nhất cả hành trình luôn. Đường đi không đơn thuần chỉ là đường đất nữa, mà rất nhiều đoạn đường có cả băng giá đang tan nên là cực kỳ lầy lội và khó đi. Xe van của tụi mình thì cứ sa lầy liên tục. Hết những cung đường lầy lội, tụi mình lại tiếp tục với những con đường núi quanh co đầy sỏi đá. Xe có muốn đi nhanh thì cũng không thể đi nhanh nổi. Tới đoạn này là các bác tài phải dừng nghỉ trước một gò đá để cầu nguyện. Chắc đoạn đường tiếp theo phải căng thẳng lắm đây. Chắc mọi người nghĩ ở Mông Cổ chỉ có thảo nguyên thôi đúng không? Nào có ai ngờ ở đây cũng nhiều núi tuyết hùng vĩ như thế này. Ngày hôm nay tụi mình sẽ phải vượt qua được dặng núi kia nha. Đoạn đường nhỏ này một bên là vách núi, còn một bên là vực sâu. Mặt đường lại còn toàn sỏi đá dễ trơn trượt nữa. Thế nên là khúc này cả xe ai cũng run cả. Con đường sỏi nằm giữa thung lũng này vốn dĩ là một lòng sông, nhưng mà do biến đổi khí hậu thế nên là nó đã trở nên cạn trơ đáy như thế này. Khung cảnh này mới đẹp làm sao. Cũng chỉ là núi đá với thông vàng mà thôi, nhưng chính sự nguyên sơ đã tạo nên một thứ cảm giác rất khác lạ cho những khung cảnh này. Xe của tụi mình lại dừng nghỉ bên đường, mà ở bốn phía những dặng núi tuyết cứ nối tiếp nhau đầy ấn tượng.
Tụi mình phát hiện ra một đàn bò yak đang gặm cỏ trong thảo nguyên cạnh đó. Một vài cây thông cao lớn, già cỗi đứng trơ trọi giữa cánh đồng. Tất cả tạo thành một góc hình không thể hoàn hảo hơn. Biết nói gì về góc hình này đây mọi người? Nó khác hoàn toàn với những hình ảnh Mông Cổ mà tụi mình thường thấy trên mạng. Không phải là thảo nguyên mênh mông rộng lớn, mà lại là rừng thông thay màu cùng những dãy núi tuyết bạc đầu. Định mon men lại gần chụp hình với mấy chú bò yak mà chúng nó chạy hết, thế nên là thôi lại chơi một mình vậy. Mấy chú tài xế vẫn đang chill chill nghỉ ngơi. Khu này chắc là khu chuồng để lùa đàn bò về vào cuối ngày. Trông vậy thôi mà cũng thành một góc ảnh siêu hay ho. Tụi mình ngồi trên xe, đang nghĩ là cũng sắp tới làng rồi thì chắc nay sẽ được nghỉ ngơi sớm. Thế nhưng rồi xe của tụi mình lại tiến vào một thung lũng rộng mênh mông dưới ánh hoàng hôn vàng ươm. Mà theo lời của bác Gai thì đây chính là thung lũng Dark Cat, thung lũng xa xôi nhất về phía bắc của Mông Cổ. Thảo nguyên ở đây rộng bao la bát ngát, những hàng thông vàng óng ả uốn lượn cùng đồng cỏ nhấp nhô. Đằng xa lại thêm những dặng núi tuyết sừng sững trùng điệp. Khung cảnh này như cướp lấy trái tim tụi mình ngay lập tức. Chiếc xe van Nga của tụi mình đậu giữa thảo nguyên. Sự đáng yêu của nó dường như sinh ra là để dành cho những khung cảnh như thế này hay sao ấy. Ngồi trên nóc xe, ngắm nhìn ánh mặt trời cuối ngày chiếu rực rỡ, tận hưởng khung cảnh xung quanh đầy kỳ diệu. Tụi mình cảm thấy trân trọng từng cây số tụi mình đã đi, từng khó khăn thiếu thốn của hành trình, và cũng thầm cảm ơn bản thân vì đã không từ bỏ. Tụi mình vẫn cứ mải mê đắm chìm giữa thung lũng, trái tim thì cứ loạn nhịp bởi ánh hoàng hôn, chấp nhận rằng là tối nay sẽ thiếu thịt vì về muộn. Vậy còn hơn là bỏ lỡ khoảnh khắc thần kỳ ở nơi đây. Ánh chiều tà vẫn cứ níu kéo tụi mình mãi tới tận lúc về tới chỗ nghỉ. Không còn tiếc nuối gì nữa, tụi mình đã sẵn sàng cho ngày đặc biệt tiếp theo rồi. Ngày thứ 8 của hành trình. Hôm nay là ngày mà tụi mình mong chờ nhất từ đầu tới giờ. Chút nữa thôi, tụi mình sẽ chính thức tiến vào khu vực rừng Taiga ở cực Bắc Mông Cổ. Để tới được rừng Taiga thì hôm nay tụi mình sẽ phải ngồi xe 2 tiếng và sau đó là thêm 2 tiếng ngồi trên lưng ngựa nữa. Lại là một khu rừng thông vàng trên đường đi. Không biết đây là khu rừng thông vàng thứ bao nhiêu tụi mình đã đi qua nữa, nhưng mà vẫn không hề thấy chán một chút nào nha. Đang lượn lờ thì bất ngờ có một đàn gia súc đi ngang qua chiếc xe của tụi mình. Đàn gia súc này có cả dê lẫn cừu, chen chúc lon ton giữa màu vàng của thông và cỏ cháy. Đi được nửa đường thì xe của tụi mình ghé vào lều gơ của một gia đình người Mông Cổ. Thì ra đây là lều của gia đình chăn ngựa mà chiều nay tụi mình sẽ cưỡi để đi vào trong rừng Taiga. Các bác tài dừng ở đây để lấy mũ bảo hiểm đi ngựa cho cả đoàn.
Ở một góc gần đó, tụi mình thấy một cặp vợ chồng người địa phương đang vắt sữa từ những chú bò yak mà họ nuôi. Quy trình cũng khá là thú vị. Đầu tiên, họ sẽ buộc bò mẹ và bò con vào với nhau. Bò con khi thấy bò mẹ thì sẽ lập tức đòi bú. Và đợi bò con bú được một lúc thì người ta sẽ tách riêng bò mẹ ra để bắt đầu vắt sữa. Chị gái này tay cứ nhịp nhàng đều thoăn thoắt. Tụi mình nhìn đi nhìn lại thì đúng là ở đây bò còn đông hơn cả người thật. Sau khi lấy mũ bảo hiểm xong, tụi mình di chuyển tiếp về phía rừng. Càng đi sâu hơn thì những rừng cây ngày càng dày hơn. Và ở một thảm cỏ trống giữa rừng, mấy bác chăn ngựa mặc đồ truyền thống Mông Cổ đã chờ sẵn, cùng cả chục chú ngựa cao lớn. Tụi mình sẽ ăn trưa tại đây trước rồi mới bắt đầu hành trình trên lưng ngựa. Và trong lúc chờ cơm thì tụi mình chạy ra con suối nhỏ ngay cạnh đó để khám phá. Con suối trong veo, chảy róc rách uốn lượn qua những hàng thông Siberia vàng ruộm. Tụi mình như mấy đứa trẻ lần đầu được vui đùa cùng thiên nhiên núi rừng, thích thú chạm vào từng gốc cây, đám cỏ, tận hưởng ánh nắng ấm áp xuyên qua những tán lá. Ở đây chỉ có rừng cây, suối nước và thứ to lớn nhất chính là bầu trời cao vời vợi. Nhưng mà tâm hồn tụi mình thì không hề cảm thấy buồn chán một chút nào. Mọi giác quan đều trở nên nhạy bén để cảm nhận mọi thứ đẹp đẽ xung quanh. Tiếng cô đầu bếp gọi mọi người trở về để ăn trưa. Nay có món canh kim chi và dưa hấu Mông Cổ là đắt khách nhất. Ăn uống no nê xong, bác gai chuyển sang hướng dẫn cho cả đoàn cách cưỡi ngựa. Quả đúng là du lịch trải nghiệm có khác. Vì chỉ sau 5 phút hướng dẫn, tụi mình sẽ phải tự làm quen và điều khiển những chú ngựa của mình. Cũng hơi sợ sợ nhưng mà vẫn phấn khích vô cùng nha. Mấy bác chăn ngựa bắt đầu chất đồ đạc của cả đoàn lên ngựa. Tụi mình thì mỗi người chỉ được mang theo một ba lô nhỏ thôi, nhưng cũng chất đầy lưng của 3 chú ngựa liền. Một giấc rồi đấy. Vâng, ngủ một giấc. Căng cơ bụng chủ. Đây chính là cô đầu bếp của tụi mình. Cô đã thay sang outfit cưỡi ngựa rồi. Mấy chú tài xế xe sẽ ở lại đây và chờ tụi mình quay trở lại. Chưa gì các chú đã mở tiệc vì thoát được cả nhóm rồi. Bác cắt hả? Xin một miếng. Can I try? Tất cả đã sẵn sàng, giờ thì lên đường thôi nào.
Cô đầu bếp trông ngầu đét luôn. Hành trình cưỡi ngựa 2 tiếng vượt suối vượt rừng thú vị hơn tụi mình tưởng rất nhiều. Mặc dù là trong đoàn cũng có người ban đầu khá là vất vả trong việc điều khiển ngựa, nhưng rồi cũng quen dần và enjoy với khung cảnh trên đường đi. Tới khúc này thì quả thực là tụi mình bị choáng ngợp bởi những hàng thông vàng rụng lá phủ kín đường đi. Gió thổi qua cuốn lấy những tán lá bay, tụi mình cứ như bước vào trang đầu tiên của một câu chuyện cổ tích. Chắc mọi người cũng thắc mắc là từ đầu tới giờ tụi mình đang đi tới đâu trong rừng Taiga này đúng không? Câu trả lời chính là đây. Đích đến của tụi mình chính là ngôi làng của người Satan, những người chăn tuần lộc cuối cùng của Mông Cổ. Mọi người có tưởng tượng được cảm xúc của tụi mình lúc nhìn thấy giữa những tán thông bỗng hiện ra là cả một đàn tuần lộc mấy chục con là như thế nào không? Như thể là tụi mình đang sống trong một giấc mơ vậy. Mọi chi tiết đều kỳ diệu đến khó tin. Lần đầu tiên được tận mắt nhìn thấy những chú tuần lộc cao lớn, được chạm vào những tấm sừng to đẹp, được vuốt ve bộ lông đủ màu sắc của chúng. Thực sự là hành trình Mông Cổ lần này đã thành công mỹ mãn, không còn gì tiếc nuối nữa cả. Mấy chú tuần lộc ở làng này hiền như bụt vậy. Tụi mình có hú hét, ôm ấp hay là vuốt ve thế nào đi nữa chúng nó cũng chẳng quan tâm, cứ đứng yên như vậy thôi. Có những chú tuần lộc trưởng thành có bộ sừng thực sự rất đẹp, những nhánh sừng trên nhánh uốn lượn, phủ một lớp nhung mềm mượt lắm luôn. Nhưng mà cũng có một vài chú đang thay sừng nên là ngứa ngáy, cọ sừng khắp nơi, làm chóc lớp nhung, lộ ra lớp sừng đỏ au. Mấy chú chó trong làng này cũng ngoan và yêu lắm. Đây chính là lều du mục của người dân trong làng, hay còn gọi là lều tipi. Loại lều này thì cực kỳ đơn giản, chỉ là các thanh gỗ thông xếp trụm lại ở phía trên. Bên ngoài phủ những tấm vải chắn gió. Bên trong lều thì có một bếp sưởi ở chính giữa. Còn tụi mình sẽ tự trải thảm và túi ngủ đã chuẩn bị sẵn ra xung quanh thôi. Và tất nhiên là sẽ không có điện hay là sóng điện thoại rồi. Nước sinh hoạt hoàn toàn là nước tự nhiên, được lấy từ con suối phía trước làng. Nước rất trong và lạnh cóng. Cuộc sống tại đây thì rất nguyên thủy và dựa hoàn toàn vào tự nhiên. Việc tắm rửa cũng sẽ khó khăn, thế nên là tụi mình chỉ lấy nước từ suối để vệ sinh cá nhân đơn giản mà thôi. Cũng là một trải nghiệm khá thú vị. Chú này thì đang cưa gỗ để làm bàn ghế cho tụi mình ngồi. Còn cô đầu bếp thì cũng đang chuẩn bị bữa tối. Tụi mình sẽ ngủ lại làng 2 đêm cơ, nên hôm nay mới chỉ là ngày demo thôi. Ngày mai sẽ là nguyên một ngày khám phá cuộc sống trong làng, nên mọi người cùng chờ đón nhé. Sáng ngày hôm sau, tiếng bước chân của đàn tuần lộc làm tụi mình tỉnh giấc. Nhìn ra cửa lều, đàn tuần lộc từng con lướt qua như một bộ phim tài liệu về cuộc sống du mục mà tụi mình từng xem ngày trước. Tụi mình tình cờ nhìn thấy cụ bà này đang đi vắt sữa tuần lộc. Chắc là bà dùng để nấu bữa sáng cho gia đình.
Ngoài tụi mình ra thì còn có một vài vị khách nước ngoài khác nữa. Họ đang trải nghiệm cưỡi tuần lộc kia kìa. Tụi mình cũng phải đánh răng rửa mặt để bắt đầu ngày mới tại đây thôi. Đây là 3 liều tư. Mới sáng sớm mà người dân đã bày đồ lưu niệm ra bán rồi. Mà chỉ bán duy nhất mấy tấm sừng tuần lộc do họ tự chạm khắc thôi nha. Nhìn độc đáo phết. Biết làm sao chị bảo em lấy cái đấy không? Cái đây em có 3 con tuần lộc. Mà buồn cười một cái là quầy hàng chỉ bán đúng 5 phút thôi. Ai muốn mua thêm cũng không được, vì đến giờ họ phải đi chăn tuần lộc rồi. Ai mà không kịp mua là mất cơ hội luôn. Chú này cưỡi trên lưng một con tuần lộc trắng, bắt đầu lùa đàn tuần lộc theo sau. Cả đàn đi sâu vào ngọn đồi phía đối diện làng, dần khuất sau những hàng thông. Tụi mình đuổi theo sau ra tới tận suối thì mất dấu. Thức ăn của tuần lộc ở đây chủ yếu là quả mọng, địa y và rêu non mọc dại trong rừng. Cả đàn đi hết rồi mà một mình chú tuần lộc này vẫn còn đứng bên bờ suối. Thế là cả nhóm tụi mình lại chạy lại chơi với ẻm. Đang mải mê cho ẻm ăn thì bỗng cả đàn từ trên núi trở về. Những chú tuần lộc to nhỏ, lớn bé, trắng, nâu, xám, vàng thong thả tìm rêu bên bờ suối. Tụi mình lúc ấy như lạc vào một thế giới thần tiên vô thực nào ấy. Mấy nhóc tuần lộc con này nhìn đáng yêu gì đâu á. Mọi người nhìn bác chăn tuần lộc này có thấy quen không? Không hiểu sao khi mà nhìn thấy bác tụi mình lại nhớ tới bộ phim hoạt hình Ghibli, Công chúa Mononoke chứ. Từ bộ quần áo rồi tới hình ảnh cưỡi tuần lộc và ngay cả khung cảnh núi rừng xung quanh, mọi thứ cứ như bước ra từ bộ phim hoạt hình thần thoại ấy vậy. Tụi mình chạy nhảy nô đùa giữa đoàn tuần lộc đông đúc, thích thú như lũ trẻ con lần đầu được nhìn thấy nhiều tuần lộc đến thế. Trong đầu lại nghĩ, hay là ở lại đây luôn nhỉ? Ngắm nghía tụi tuần lộc này mãi không chán luôn. Để ý thì thấy một số con bị buộc chân trước và chân sau vào với nhau. Đó là để tránh việc một số con nghịch ngợm phi nước đại chạy lạc mất khỏi đàn. Khung cảnh này đâu phải có tiền là mua được đâu đúng không mọi người? Cũng phải chịu không biết bao nhiêu gian nan vất vả thì mới có được chứ đâu phải dễ.
Cả đoàn tuần lộc trở về làng, tụi mình cũng về lại để nghỉ ngơi. Lúc này tụi mình lại có thêm thời gian để đi ngắm nghía và vuốt ve từng chú tuần lộc. Lại là cụ bà lúc sáng, mà bà đang cho bé tuần lộc kia ăn thứ gì đó. Trông nó có vẻ rất ghiền món này. Ôi tụi nó thích quá. À thì ra là muối. Tuần lộc rất thích muối. Đó là một thứ khoáng chất xa xỉ trong rừng tự nhiên mà tuần lộc lại rất cần để cung cấp cho cơ thể, đặc biệt là trong vùng khí hậu lạnh giá của rừng taiga. Tụi mình cũng xin bà cụ một ít muối để cho lũ tuần lộc ăn, và chúng nó liếm ngon lành luôn. Tuần lộc vốn là một loài vật ưa khí hậu lạnh, thế nên là việc chăn nuôi du mục là hoạt động cần thiết của bộ tộc Satan. Vào mùa hè, khi nhiệt độ ấm hơn, họ sẽ lùa tuần lộc vào sâu trong rừng nơi khí hậu mát mẻ hơn. Còn khi mùa đông tới, họ mới quay trở lại gần bìa rừng để đảm bảo nguồn thức ăn. Vì vậy là nếu đi vào mùa hè, hành trình cưỡi ngựa sẽ lâu hơn rất nhiều. Phải tầm 7 đến 9 tiếng mới có thể tới được làng, thay vì chỉ có 2-3 tiếng vào mùa thu. Còn vào mùa đông thì xe có thể tới tận được làng luôn. Chắc là nhiều bạn sẽ thắc mắc là không biết tuần lộc có hôi không đúng không? Không biết chỗ khác như thế nào, chứ ở đây tụi mình lại không thấy hôi nha. Trông chúng rất sạch sẽ, mặc dù được nuôi bán tự nhiên. Chắc một phần là do khí hậu lạnh và khô ở đây nữa. Tụi mình loanh quanh trong làng cả buổi chiều. Ngôi làng này chẳng có gì nhưng lại đẹp một cách kỳ lạ. Nó bình yên, hoang sơ và đầy chữa lành. Lại phải nói lại một lần nữa là tụi tuần lộc ở đây chúng nó hiền lắm luôn. Ôm ấp vuốt ve đủ kiểu mà chẳng thấy khó chịu gì. Mặn nó vẫn thích ăn ạ. Ở góc này có một đống sừng tuần lộc rụng luôn. Người dân ở đây thu hoạch sừng rụng để làm đồ thủ công bán cho khách du lịch tới làng tham quan. Sừng của tuần lộc rụng theo mùa khá là đặc biệt. Con được rụng sừng vào cuối mùa sinh sản, tức là khoảng tháng 11, tháng 12, sau khi giao phối xong. Còn con cái sẽ giữ sừng suốt mùa đông để dùng đào tuyết tìm thức ăn. Nếu đang mang thai thì sừng của chúng sẽ rụng sau khi sinh con, còn nếu không thì sừng sẽ rụng vào đầu mùa xuân. Đợi nắng chiều dịu bớt, tụi mình xin phép bác chủ mượn vài chú tuần lộc rồi dắt xuống suối chụp hình. Chú tuần lộc trắng này nhìn có khác gì celeb không cơ chứ? Bộ sừng của nó quá là ấn tượng luôn, nhìn rất là hầm hố. Ấy vậy mà nó ngoan lắm, dắt đi đâu là theo đó, cực kỳ hợp tác luôn. Đẹp quá. Đoạn này không biết là chú chủ vô tình hay là cố ý mà lùa cả đàn tuần lộc xuống trước ngay ống kính của tụi mình. Ánh nắng hoàng hôn vàng ươm lại càng khiến cho khung hình thêm ảo diệu. Có lẽ sẽ phải thật lâu lâu nữa tụi mình mới có thể quên được hình ảnh này. Một cột mốc tươi đẹp của tuổi trẻ. Ngày cuối ở làng, tiếng suối róc rách vẫn văng vẳng bên tai. Nhưng mà nay trời âm u thấy rõ luôn. Những cơn gió lạnh bắt đầu xào xạc đám lá thông. Tụi mình thấy cực kỳ may mắn vì hôm qua trời quá là đẹp. Hôm nay rời làng là chuẩn luôn á. Bảo là 15 ngày thì chụp hình 7 ngày thôi. Tạm biệt những chú ngựa Mông Cổ, tụi mình lại lên xe, mang theo ký ức hoang dã để trở về với thế giới văn minh. Mỗi người 20 đồng ạ.
Trên đường trở về, xe đi ngang qua một hồ nước mà chiếc view ra núi tuyết và rừng thu lá vàng xứng đáng 1000 điểm. Chiều về, tụi mình không quay lại Renchimkhumbe nữa mà dừng nghỉ ở một ngôi làng khác có tên là Ulan Ul, nằm ngay dưới chân những ngọn núi tuyết hùng vĩ. Hôm nay, đoàn tụi mình bao thầu luôn guest house duy nhất ở làng này. Phòng ốc cũng ổn áp và đặc biệt là có chỗ tắm nước nóng sạch sẽ nha. Khuôn viên của guest house này thì miễn chê. Căn nhà nằm ngay giữa một khu vườn thông vàng óng. Tụi trẻ con ở đây có một không gian vui chơi rất rộng rãi và hữu tình luôn. Góc nhà gỗ này có khác gì mấy căn nhà ở làng quê châu Âu đâu. Nhóc con này leo trèo thì thôi rồi. Ánh nắng chiều chiếu sáng rực những đỉnh núi trước nhà. Loanh quanh guest house là hết thêm một buổi chiều nữa. Lúc này tụi mình chợt nhận ra từ mai sẽ là hành trình di chuyển về lại thủ đô Ulaanbaatar và chuyến đi Mông Cổ cũng sắp kết thúc rồi. Tụi mình sẽ không còn phải nhịn tắm, không còn phải đi vệ sinh giữa thiên nhiên hoang dã, cũng chẳng cần nhóm củi sưởi ấm mỗi đêm hay lắc lư trên những con đường long sòng sọc nữa. Mọi thứ dần trở lại tiện nghi và quen thuộc. Vậy mà chẳng hiểu sao trong lòng lại thấy man mác buồn. Có lẽ là vì những ngày thiếu thốn ấy đã kịp trở thành một phần ký ức đẹp của hành trình này rồi. Sáng hôm sau, tụi mình lại tiếp tục chặng cuối cùng của chuyến đi Mông Cổ. Lịch trình 4 ngày cuối của tụi mình như sau. Ngày 11 đi qua thành phố Morun, ngày 12 là núi lửa Urantugu và ngày 13, 14 là thủ đô Ulaanbaatar. Tuy nhiên là Morun và Ulaanbaatar thì cũng không có gì quá đặc biệt. Thế nên trong những phút cuối cùng của vlog này, tụi mình sẽ nói về ngày thứ 12 là chính nha. Đây là một khu đền thờ Phật giáo bản địa mà tụi mình tình cờ thấy trên đường đi. Thứ tín ngưỡng của họ mà mình không biết được. Cũng liên quan đến Phật giáo đó ạ. Những ngày cuối ở Mông Cổ, một đợt không khí lạnh tràn xuống khiến cho không khí trở nên âm u và lạnh lẽo hơn hẳn. Tụi mình dừng chân ở một ngôi làng ven đường. Lúc này những tia nắng ấm áp cuối thu trở nên vô cùng quý giá. Bắt gặp lũ mèo con này trên thềm một ngôi nhà. Giờ để ý mới thấy là đây là đàn mèo đầu tiên tụi mình gặp ở Mông Cổ luôn đó. Bữa trưa nay là bữa ăn cuối cùng cô đầu bếp đồng hành cùng tụi mình. Đó là một bữa thịt nướng ngay bên bờ sông. Bữa ăn này có lẽ là ngon miệng nhất từ đầu chuyến đến giờ luôn á. Cả team tụi mình ăn sạch bách không thừa một chút nào. Có người một đĩa ra và buffet tôi phục vụ nha.
Kết thúc bữa tiệc thịt nướng ngoài trời, tụi mình lại lên đường để tới núi lửa Urantugu. Lúc tới được chân núi, mây đen kéo tới, gió bấc vù vù, những hàng thông xào xạc. Đường lên núi thì không quá khó đâu, nhưng mà cũng có một số đoạn hơi dốc. Tụi mình mất khoảng 20 phút để leo lên tới đỉnh. Cảnh quan mùa thu ở xung quanh núi này cũng rất đẹp. Chỉ ước là có thêm chút nắng ấm và trời xanh nữa thì tốt biết mấy. Núi lửa Urantugu là một ngọn núi lửa già. Nó đã tắt cách đây khoảng 25.000 năm rồi. Đứng từ trên đỉnh núi nhìn vào trong, tụi mình nhìn thấy một xoáy tròn ở chính giữa miệng núi. Một bên là rừng thông vàng sừng sững. Khác với núi lửa Khorgor, thảm thực vật ở đây dường như phong phú hơn rất nhiều. Vết xoáy tròn ở chính giữa là dấu vết của một hồ nước, nhưng mà mùa này hồ đã cạn. Khi mà đi xuống tận nơi mới thấy là con người thật nhỏ bé trước thiên nhiên vĩ đại. Gió bắt đầu thổi mạnh hơn, tụi mình cũng xuống núi để trở về thủ đô. Hành trình mùa thu Mông Cổ rồi cũng đi đến hồi kết. Nhưng những xúc cảm, sắc màu và âm thanh của thảo nguyên, núi rừng và đất trời của nơi đây thì vẫn còn nguyên vẹn, ở lại rất lâu trong trái tim của tụi mình. Cảm ơn mọi người đã đi hết hành trình này cùng On The Mars. Và đừng quên like cũng như là subscribe kênh YouTube của tụi mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong những hành trình sắp tới.